Đây là một bộ phim ám ảnh. Đây là một bộ phim đẹp, ghi lại nhiều khoảnh khắc ấn tượng. Đây là bộ phim rất đáng mong chờ. Mình nghe địa điểm thì mình cũng hào hứng, cũng thích. Tại vì quay ngoại cảnh nhiều, cảnh đồng quê nó đặc biệt hơn là những cảnh quay đi quay lại ở thành phố. Phim Hư là một bộ phim ngắn nói về một anh nhà báo tham vọng đi về miền quê xa xôi để viết về những câu chuyện huyền bí ma mị, và từ đó câu chuyện có những tình tiết hấp dẫn bắt đầu. Con là nhà báo thành phố mới xuống chú. Con nghe đồn ở đây có ma. Tính cách của nhân vật nhà báo trong phim là một tên rất là cơ hội, khá là xảo quyệt, luôn luôn săn lùng và luôn luôn xem những cái tin dữ của dân làng là tin tốt đối với anh ta. Thì với cái vai này thì mình phải diễn vào cái tính cách đậm chất miền Tây, thân thiện, hiếu khách, vui vẻ. Mình là con trai miền Tây thì đây cũng là một cái lợi thế để diễn tốt được cái vai này. Trong phim là một người con gái có sánh vai cùng với hai bạn diễn nam. Nói chung đây là một vai diễn không lớn cũng không nhỏ, nhưng lại là chất xúc tác cho những diễn biến sau này của bộ phim. Ngoài nhà báo, nông dân và một nhân vật nữ trong phim thì còn có một nhân vật quan trọng khác của phim Hư, đó chính là ngôi nhà hoang. Cái việc tìm ra nhân vật này là ngôi nhà hoang thì cũng rất là khó khăn và gian nan. Mọi người phải đi scout rất là nhiều địa điểm, tính chính xác là gần 4 địa điểm. Có những địa điểm ở giữa đường đi và có những địa điểm ở gần cái khu vực mà những thành viên trong đoàn sinh sống, đó là Long An, Long Định và Thân Cửu Nghĩa. Đây đúng thực chất là một ngôi nhà hoang thực sự, vì trong nó toát ra một cái vẻ u ám. Căn bản vì cũng đã lâu năm không có người ở. Với style của mình quay thì là mình chủ yếu sử dụng tripod và shoulder rig. Tripod là để tạo hiệu ứng chắc chắn, vững vàng trong những cái shot như là ngoại cảnh, những cái shot mà camera đứng vững thì sẽ nêu bật được cái chuyển động của cái chủ thể trong ảnh. Rất thích hợp cho những cảnh wide, cảnh rộng để mà establish cái shot đầu tiên đó. Bên cạnh đó thì mình còn dùng shoulder rig để tạo hiệu ứng rung, để mà tạo cảm giác sợ hãi, không an toàn, bất ổn, giúp thể hiện không khí của cái phim tốt hơn. Thích dùng shoulder rig trong trường hợp này hơn so với Steadicam, bởi vì Steadicam nó quá mượt. Diễn. Cắt. Ngoài lens 18-35 rất hữu hiệu của trường, thì mình còn dùng lens 70-200 rất thích hợp để mà quay các cảnh close up, thể hiện biểu cảm của nhân vật tốt hơn. Mình hay sử dụng những cái profile shot, đó là chiếu một nửa mặt ở bên. Khi mà người xem cái đó thì họ chỉ thấy được một phần nào của nhân vật chứ họ không thấy hết hoàn toàn nhân vật. Chuẩn bị diễn.
Tụi mình gặp khó khăn về những tiếng động xung quanh, đặc biệt tiếng chó. Vì chó sủa rất nhiều, nó sẽ thường lấn vào tiếng của diễn viên luôn. Action. Lúc mà đi thu sao kép thì tụi mình lúc tranh thủ là lúc đi scout thu sao kép luôn cho nó thuận lợi thời gian. Đặc biệt là lúc mà buổi chiều chiều khi mà có những con tiếng dế với tiếng gió nhẹ nhẹ. Về căn nhà của nông dân thì bọn mình cũng khảo sát qua đến 5-6 căn nhà khác nhau. Căn nhà nông dân thì chỉ có một người ở, nhưng mà những cái địa điểm mình quan sát thấy thì đa phần là tương đối nhỏ và chật hẹp. Cũng may là mình tìm được một cái căn chòi của một người quen ở dưới quê. Thì căn chòi đó nó không có được ngăn nắp cho lắm, cho nên là cả đoàn phải dành thời gian để mà dọn dẹp, nhất là những cái cuộn sắt rất là nặng mà cần phải 2 đến 3 người ginh thì mới nổi. Được. Behind the scene vậy đủ rồi, em vô phụ behind the scene. 1, 2, 3. Đúng nhưng mà nó cứ chạy hoài vậy ta. Thì thực ra ban đầu á, mình không thể đi cùng với nhóm nhiều được do hoàn cảnh gia đình, nhưng mà mình cũng cố gắng hết sức để có thể hỗ trợ nhóm trong cái công việc makeup artist của mình. Làm tay người chết á, thì đầu tiên là mình cần mình tán màu trắng lên đều hết bàn tay, sau đó mình dùng chì kẻ mắt để mình được làm những cái đường gân đen cho nó giống với lại tay của người chết. Còn cái thứ hai á, là vết bầm á, thì ban đầu á, mình quyết định dùng son để thử, nhưng mà son thì không giống lắm cho nên là cái màu nó không đủ đậm, nên mình ứng biến bằng cách là sử dụng quả rau dền dầm ra. Màu thì bây giờ giống rồi nhưng mà nó lại không đủ đặc, cho nên là mình quyết định kết hợp cả hai, cả son lẫn màu của cái nước của cái củ rau dền. Một trong những cái khó khăn của việc đi quay xa, nhất là quay ở miền Tây đó là đường đi rất là khó khăn, sình lầy. Mình đã bị té rất là nhiều lần và dơ hết cả phục trang. Không được đâu, vậy khó lắm. Khi quay thì đoàn không thể nào tránh những cái tai nạn, và nhớ nhất trong đó là lúc mà chạy xe trên con đường rất là hẹp thì một thành viên trong nhóm đã bị lao nguyên chiếc xe xuống dưới kênh. Đó là những cái tai nạn rất là nhỏ nhưng mà nó xảy ra rất là thường xuyên. Khi quay thì mình phải làm việc rất là chặt chẽ với lại anh DOP. Mặc dù trong quá trình làm việc thì hai người có một vài ý kiến trái ngược nhau, nhưng mà mình vẫn cố gắng giữ được không khí không cãi vã trên phim trường. Vì đây là đoàn làm phim nhỏ nên kinh phí có giới hạn, cho nên đa số các diễn viên mà được nhận trong cái đợt cast á, là những bạn chỉ lần đầu tiên đóng phim. Nhưng mà các bạn đó đóng rất là hay. Đối với những người mà chỉ mới lần đầu tiên đóng phim thì các bạn đó đóng rất là đạt. Ngoài những cái nhân vật chính thì những diễn viên quần chúng là những người thân, người quen của mình ở dưới quê, thì mình cũng cảm ơn mọi người rất nhiều đã giúp đỡ cho mình để hoàn thành tốt cái bộ phim này. Cái việc khiêng vác nhiều thiết bị đến được cái địa điểm quay thì cần sự giúp đỡ của rất là nhiều người, không chỉ là những thành viên trong nhóm mà còn những bạn bè của các thành viên nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Mệt mỏi thì chắc chắn là có rồi. Còn Phàn cảm thấy là sau khi làm xong bộ phim này thì mình thỏa mãn với nó. Cái phim này thì em học được rất nhiều thứ, ví dụ như là làm trong teamwork như thế nào cho nó thật là hiệu quả, và em biết được thêm nhiều thứ. Đi quay xa trong một thời gian dài thì mọi người đã có những lúc phải ăn cùng với nhau, ngủ cùng với nhau. Đó là những cái kỷ niệm rất là đáng nhớ mà quay xong phim rồi mình sẽ không bao giờ quên được. Nhảy luôn, đủ một band luôn.